Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay mình sẽ cùng đi ngược thời gian tìm hiểu về quá trình hình thành của nhạc phim. Tuy chủ đề này là về lịch sử nhưng không hề khô khan đâu nha. Giờ mình cùng bắt đầu cuộc hành trình nào. Quay ngược thời gian về năm 1895, nơi có một sự kiện vô cùng quan trọng đã diễn ra, đó là buổi trình diễn thước phim điện ảnh đầu tiên của anh em nhà Lumière, và cũng từ đó mở đầu cho nền công nghiệp điện ảnh. Ban đầu, toàn bộ phim vẫn là phim câm, không có tiếng, do đó âm nhạc được đưa vào để giảm tiếng ồn từ máy chiếu và cả tiếng nói chuyện trong rạp phim. Thì cách để lồng nhạc là như vậy. Trong buổi trình chiếu sẽ có một nghệ sĩ hoặc một dàn nhạc nhỏ chơi nhạc trực tiếp tại chỗ, tương ứng với từng phân đoạn trên màn hình. Những đoạn nhạc này đa phần là sáng tác ngẫu hứng, nhưng sau đó do nhu cầu về nhạc phim tăng cao, một tập nhạc được gọi là photoplay đã được phát hành, bao gồm những đoạn nhạc phổ biến để nghệ sĩ có thể trình diễn dựa vào đó mà đỡ phải tự sáng tác. Ví dụ nha, như khúc này hay được dùng cho những cái khúc vui vẻ nè. Còn đây là một đoạn nhạc tiêu biểu cho nhân vật phản diện. Thì Nị thấy đó, thời kỳ này âm nhạc trong phim chưa có nội dung gì đặc biệt, chủ yếu vẫn chỉ là một đoạn nhạc được xài đi xài lại cho nhiều phim thôi. Bước ngoặt diễn ra vào năm 1930 khi những bộ phim có tiếng được phát hành lần đầu tiên. Từ giờ, khán giả có thể nghe thấy lời thoại của nhân vật và cả âm nhạc luôn. Năm 1933, một định nghĩa mới cho nhạc phim được ra đời nhờ bộ phim King Kong với phần nhạc do nhạc sĩ Max Steiner sáng tác. Nhạc phim giờ trở thành một phần không thể thiếu trong phim, đồng thời cũng góp phần định hình nhân vật cũng như là câu chuyện của bộ phim luôn. Vào thập niên 40, với ảnh hưởng từ trường phái âm nhạc của Stravinsky, nhà soạn nhạc Bernard Herrmann và đạo diễn Alfred Hitchcock đã cho ra đời những bộ phim với nhạc phim ám ảnh, mang đến cả một thế giới đầy hoang mang và cả hoảng sợ nữa. Thập niên 50-60 là thời đại của nhạc jazz trên màn bạc, do ảnh hưởng từ trào lưu đang lên của dòng nhạc này, cộng với việc giá thành sản xuất của dòng nhạc này rẻ hơn so với những bộ phim sử dụng dàn nhạc giao hưởng. Một số ví dụ điển hình là bộ phim Elevator to the Gallows. Một ví dụ quen thuộc khác là phim hoạt hình The Pink Panther với phần âm nhạc do Henry Mancini sáng tác. Ngoài ra, những ảnh hưởng của âm nhạc từ những nền văn hóa khác nhau cũng được sử dụng trong phim, điển hình như bộ phim Lawrence xứ Ả Rập với giai điệu ảnh hưởng từ Trung Đông.
Hoặc một phong cách khác là sử dụng một bản nhạc hit vào thời điểm đó lồng vào phim. Bản nhạc này có thể không liên quan gì đến phim luôn. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Từ đó trở về sau, lịch sử nhạc phim đón nhận thêm rất nhiều nhà soạn nhạc tài năng với nhiều phong cách sáng tác khác nhau, trong đó có John Williams. Thập niên 70 được gọi là kỷ nguyên của John Williams với Star Wars. Hàm cá mập. Indiana Jones và rất nhiều tác phẩm tuyệt vời từ đó về sau. Thì vào cuối thập niên 70, đầu thập niên 80, cùng với sự phát triển của công nghệ, dàn tổng hợp âm thanh ra đời. Chỉ với một nhạc cụ duy nhất, giờ đây nhà soạn nhạc có thể tái hiện đủ các loại âm sắc, từ âm thanh của tự nhiên đến âm thanh của những loại nhạc cụ khác nhau. Từ đó mở ra tiềm năng vô tận cho nhạc phim. Nhờ đó mà mình có nhạc phim của Chúa Tể Những Chiếc Nhẫn. Batman. Công nghệ càng ngày càng phát triển. Từ dàn âm thanh tổng hợp, giờ đây nhờ công nghệ và cả AI nữa, một bản nhạc phim ngắn có thể được tạo ra dễ dàng chỉ bằng vài cú click chuột. Bản nhạc này nghe được không nị? Đây là một bản nhạc phim do cô sáng tác đó, làm trên một cái phần mềm online, mất chỉ có 3 phút thôi. Giờ nghe thử một bản khác cũng của cô nha, tâm trạng hơn một chút. Cô không phải là một nhạc sĩ tài năng gì hết á. Cô nghĩ cái này phải gọi là công nghệ sáng tác chứ không phải là người sáng tác. Thì cái gì càng có dễ dàng thì người ta lại càng ít trân trọng. Và âm nhạc cũng vậy. Đó cũng là lý do vì sao cho tới nay điện ảnh vẫn cần con người, chứ không thể chỉ dựa vào công nghệ được. Giờ để kết thúc bài hôm nay, cô sẽ giới thiệu cho bạn một bản nhạc chủ đề của bộ phim có tên là Sunflower, Hoa Hướng Dương.
Bản nhạc này do Henry Mancini sáng tác. Một bản nhạc rất tình cảm nha, được sáng tác cách đây hơn 50 năm rồi, vào cái thời mà công nghệ chưa hề phát triển. Giờ mình cùng nghe và cảm nhận nha nị.